Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau 6 năm sống sót chật vật thời tận thế, tôi đã sống lại một ngày trước ngày tận thế. Đây là một ngày rất đặc biệt, ngày 20 tháng 5, còn được gọi là ngày lễ tình nhân, bởi vì tôi là một người độc thân 20 năm. Đó là lý do tại sao tôi sống sót sau thảm họa ngày hôm đó. Khi trời tần dần, bắt đầu có mưa nhỏ, sau đó càng rơi càng lớn, trọn vẹn 3 ngày, nhấn chìm cả thành phố. Chỉ có những người sống trên tầng 20 mới sống sót. Sau đó trời lại rơi cơn mưa lửa. Thời gian cũng là 3 ngày. Trong một môi trường khắc nghiệt như vậy, con người không có cách nào ra ngoài tìm kiếm thức ăn. Chết đói, chết nóng vô số. Không dễ dàng sống sót qua 6 ngày. Điều nhân loại gặp phải lại không phải là bắt đầu xây dựng lại mà là một số lượng lớn xác sống. Bởi vì cẩn thận, sau khi mưa lửa kết thúc, tôi không ra ngoài ngay lần đầu tiên, sống sót an toàn. Không ngờ 6 năm sau, một lần nữa, khi ra ngoài làm nhiệm vụ, tôi bị trúng độc của xác sống. Cuối cùng đã chọn tự tử. Không ngờ ông trời lại cho tôi một cơ hội lần nữa. Nhìn đồng hồ, còn 20 tiếng nữa, tôi phải làm gì đó. Mang theo điện thoại của mình và đi thẳng đến khách sạn tốt nhất trong thành phố. Đặt cho tôi một phòng tổng thống. Nhân viên lễ tân mỉm cười nói giá cao. Xin chào, phòng tổng thống 66.666 tệ một đêm. Mẹ ơi, có cần đắt như vậy không? Tôi luôn là một kẻ nghèo thuê nhà. Đây là lần đầu tiên tôi nghe thấy phòng tổng thống đắt như vậy. Hừ, hóa ra là một tên nghèo, không biết giá cả thì giả vờ ngốc nghếch. Bị vả mặt rồi nhỉ? Một dòng âm thanh bỗng nhiên vang lên trong đầu tôi, làm tôi giật mình. Tôi nhìn trái phải, nhưng lúc nãy hình như không có ai nói chuyện. Ôi nhìn cái vẻ bối rối đó kìa. Không có tiền thì đi đi, lãng phí thời gian của tôi. Giọng nói lại vang lên trong đầu tôi. Âm thanh này hình như có chút giống với giọng nói của người phục vụ trước mắt. Tôi nở một nụ cười trên môi, hiểu tình huống là gì rồi. Sau khi tái sinh có thể nghe thấy tiếng lòng người khác. Đây không phải là ngón tay vàng của sự tái sinh sao? Vậy thì hãy cho tôi một phòng tổng thống. Tôi nhớ, vài tháng trước ngày tận thế vừa mới xuất ngũ trở về. Số tiền tiết kiệm được trong 6 năm qua cộng với phí hoàn lại. Ở phòng tổng thống vài ngày vẫn không có vấn đề gì. Nhân viên lễ tân sửng sốt, hóa ra chàng trai trước mặt cô ta lại là giàu ngầm. Ở 2 ngày, đừng có nhầm lẫn. Nhân viên lễ tân làm xong thủ tục cho tôi nhanh nhất có thể. Trong sự từ chối mãnh liệt của tôi, cô ta mới không đưa tôi lên lầu. Chỉ riêng tâm tư nhỏ bé của cô ta đã sớm nhìn thấu. 2 ngày nay không để ai có thể làm phiền tôi. Đến phòng tổng thống, trực tiếp đuổi đi quản gia độc quyền. Bây giờ tất cả những gì tôi có thể nghĩ là làm thế nào để sống thoải mái. Ngày tận thế tiếp theo, nếu như sau khi tái sinh tôi có ngón tay vàng, điều đó có nghĩa gì? Điều đó có nghĩa tôi là nhân vật chính. Tôi là đứa con thiên mệnh của thế giới này. Kinh nghiệm kiếp trước, nó sẽ giúp tôi sống sót tốt hơn sau khi tái sinh. Bắt đầu bằng việc tích trữ vật tư. Tôi đã sống 6 năm trong những ngày tận thế. Sống lại lần nữa. Trước ngày tận thế, tôi biết tầm quan trọng của việc tích trữ vật tư. Nước tinh khiết, đây là thứ quan trọng nhất. Và cả muối nữa. Đây là những thứ cơ thể con người cần nhất. Tôi lập tức đến siêu thị bán xỉ của thành phố Đường. Trừ tiền thuê phòng, bây giờ tôi vẫn còn 100.000 tệ trên người. Tôi đã chuẩn bị trong một ngày, biến tất cả số tiền này thành vật tư. Nước và muối là thứ mà cơ thể con người không thể thiếu. Thịt đóng hộp, đây là đồ tốt. Đến một xe tải mì gói. Đây cũng là đồ tốt. Mặc dù không thể so sánh. Thịt đóng hộp, đổi một hộp vẫn được. Tôi bỗng nhiên thấy trên quầy có rất nhiều nước sốt ớt. Tôi lập tức chảy nước miếng. Bạn không bao giờ có thể tưởng tượng, trong 1 tháng cũng không ăn được mấy gam muối. Trong môi trường như thế, bỗng nhiên nhìn thấy nước sốt ớt là một loại kích thích gì. Thứ này, trong ngày tận thế nhất quán có thể đổi lại một trò đùa. Sau ngày tận thế, tất cả các mạch điện sẽ bị tê liệt. Đèn pin ánh sáng mạnh và nến từng trở thành sản phẩm bán chạy. Mua 1.000 đèn pin ánh sáng mạnh. Nến chỉ có 1 xu một cây. Nghĩ cũng không muốn nghĩ, mua trực tiếp 10.000 cây. Trong khi mua hàng tôi cảm thấy chán nản. Đã cho tôi cơ hội sống lại thì rồi. Có thể hào phóng và cho tôi thêm một không gian lưu trữ không? Nhưng tôi nhớ vào thời tận thế, sẽ có thiết bị không gian lưu trữ xuất hiện. Đợi đến khi thời tận thế đến tôi nhất định làm một cái. Có cái đó, thì có thể dùng nó cả đời trong tương lai. Lấy 8 hay 10 bà vợ đều được. Nhìn gạo trước mắt, tôi vẫn do dự. Thứ này, không nấu nhanh bằng cơm tự làm nóng và lẩu tự làm nóng. Khí tự nhiên chắc chắn sẽ không dùng được trong ngày tận thế. Nhưng gashi vẫn có thể chuẩn bị một ít. Và tôi tình cờ biết bán ở đâu. Bận rộn cả buổi chiều ở chợ bán sỉ. Tiền cũng tiêu gần hết rồi. Quả nhiên có nhiều tiền hơn nữa cũng không đủ tiêu. Quá phấn khích sau khi tái sinh. Hôm nay cả ngày vẫn chưa ăn gì cả. Tôi lập tức chọn nhà hàng tốt nhất để ăn. Sau này muốn ăn nữa thì cũng không ăn được nữa. Sau khi ăn no, tôi lập tức trở về khách sạn. Ở phía xa, chỉ thấy quản gia với khuôn mặt nịnh bợ chạy tới, cười nói với tôi. Tất cả những thứ tôi mua ở siêu thị đều sắp xếp hết rồi. Cẩn thận hỏi tôi có cần gì khác không. Trong lòng lại mắng tôi 10 vạn 8.000 lần. Cái quái gì thế này? Biến phòng tổng thống thành cửa hàng tạp hóa. Anh định mở siêu thị ở đây à?
Tôi nhìn người giám sát với nụ cười như không và cười. cũng không tính toán. Dù sao thì gã này cũng không sống được bao lâu. Anh trai đây rất hào phóng, không muốn so đo với những người sắp chết. Không sao đâu, cảm ơn anh. 2 ngày tới, tôi hy vọng sẽ không bị làm phiền. Sáng nay anh cũng nói vậy. Sau đó liền để ông đây giúp anh chuyển nhiều Đưa như những vậy. đồ linh tinh vào. Tôi xem anh phải làm gì khi trả phòng vào ngày hôm sau. Đến đây. lúc đó tôi chắc chắn sẽ ở bên cạnh nhìn anh. Người giám sát cười tê tét trên mặt, trong lòng lại mắng tôi lười để ý đến anh ta, trực tiếp đóng cửa phòng ngủ. Trong mơ tôi lại tỉnh giấc, chính mình trở thành chủ của thành phố trong tương lai. Hàng vạn hàng nghìn gái đẹp đều do tôi lựa chọn, giấc mơ này thật đẹp. Sau khi tỉnh lại vẫn hơi mê mang, sau khi tỉnh táo, suy nghĩ cẩn thận, giấc mơ này tôi có thể thực hiện. Nhưng hiện tại vẫn là tiếp tục chuẩn bị tốt hơn, luôn luôn không có gì sai khi chuẩn bị thêm đồ tiếp tế. Hôm qua mua đều là thực phẩm có thể bảo quản lâu dài, hôm nay chuẩn bị một ít thịt và rau củ. Nhưng không cần phải mua thêm nhiều, không thể lưu trữ lâu được. Như đồ dùng hàng ngày, nồi, xong nồi và những thứ tương tự cũng phải chuẩn bị một ít. Không thể cầm bằng tay để ăn được. Anh trai đây là người khá cầu kỳ. Tôi không thể ăn cơm bằng tay. Cuối cùng là vũ khí, hiện tại trong nước không cho phép, nếu không phải có mấy cây súng. Không có cách nào, chỉ có thể hoàn thành sau. Làm mấy con dao trước, lão Lục vì muốn tìm vật tư, không ngần ngại đi sâu vào hang ổ của thây ma. Anh ta có thể không phải làm việc chăm chỉ như vậy. Nhưng ở nhà, còn có rất nhiều phụ nữ chờ hắn mang đồ vật về. Biết rõ những cô gái này đều là báu vật, trong tương lai sẽ là một tổ chức khủng bố. Nhưng tôi vẫn giả vờ như không vui. Nếu không, tôi sợ sau này không thể ép được họ. Sau đó tôi và các em bé đã hẹn cho họ 1 tuần, chứng minh giá trị của mình. Nếu đủ điều kiện thì để họ lại. Sau đó tôi đưa họ về khách sạn. Trên đường, chúng tôi lại giết rất nhiều thây ma. Tinh thạch đột biến cũng đã tiết kiệm được 100 viên. Tôi ăn hết tinh thạch biến dị. Cuối cùng cũng được nâng cấp thành dị nhân bậc 2. Lúc này, đối mặt với zombie cấp 2 thì không cần hoảng sợ như vậy. Sáng hôm sau, tôi dẫn họ ra ngoài, chúng tôi chia làm 2 đường. Tôi tự đến trung tâm mua sắm để tìm kiếm nguồn cung cấp. Nếu không, vật tư hiện tại có để nuôi những cô gái này. Áp lực vẫn còn nhiều. Vạn Tây mang theo các cô gái, săn thây ma xung quanh khách sạn. Để các cô gái trong thời tận thế này cũng có kỹ năng bảo vệ mạng. Trên đường đến trung tâm mua sắm, tôi đã gặp một số hộp Eder giáp. Tất cả những gì có thể bóc ra đều là một số vật liệu cơ bản. May mắn của tôi vẫn còn quá tệ. Lúc này tôi gặp một nhóm người sống sót. Họ nói họ đến từ một nhóm người sống sót. Đã có hơn 1000 người trong đội. Họ cũng đưa ra tên đội trưởng của nhóm sống sót, Trần Cương. Nghe thấy cái tên Trần Cương, tôi chợt nhận ra, đây không phải là chủ của thành phố tương lai sao? Họ mời tôi vào đội. Tôi đã từ chối họ. Bây giờ tôi có khả năng, có người, có vật tư. Không cần phải bị giới hạn bởi con người, ở dưới chướng người khác. Sau khi tạm biệt họ, tôi tiếp tục đi. Lần này lại để tôi gặp phải 2 hộp Eder đặt cạnh nhau. Tôi biết có dị tượng như vậy. 2 hộp Eder rất này chắc chắn không đơn giản. Đương nhiên cũng sẽ không dễ dàng như vậy để tôi lấy được. Quả nhiên, bên đường bỗng nhiên xuất hiện một con cương thi cấp 2. Nhưng bây giờ không còn quan trọng nữa. Tôi không chỉ là hạng 2, mà là bậc 2 mạnh hơn. Ưu thế của bậc 2 so với bậc 2 là rõ ràng. Tôi dễ dàng giải quyết con zombie cấp 2 này. Sau đó liền sờ lên hộp Eder giáp. Hộp Eder giáp đầu tiên là bình thường. Điều này làm tôi hơi bối rối. Chẳng lẽ vận may của một người thật sự có thể kém đến vậy? Nhưng sau đó là vật tư của chiếc hộp thứ 2, làm cho tôi không thể không cười. Tôi không chỉ tìm ra vũ khí và nhẫn không gian, còn lấy ra một dạng thiên phú. Thứ này còn tốt hơn, tinh hạt gấp nhiều lần. Nó có thể đánh thức nhân loại, trở thành một người mạnh mẽ thực sự. Ngay khi tôi nghĩ như vậy là đủ rồi, không ngờ lại rút ra một cái vòng tay không gian. Mẹ ơi! Không gian lưu trữ của thứ này nhiều hơn mấy ngàn cân so với nhẫn. Khi tôi quá vui vẻ, tôi hơi hoảng. May mắn bỗng nhiên tốt như vậy, không phải sẽ có vấn đề chứ. Điều cấm kỵ nhất trong những ngày tận thế là lòng thương người. Khi người khác la hét trong hành lang, tôi trốn trong phòng. Đối mặt với sự cầu cứu kiên quyết không mở cửa. Đến 11 giờ tối, bên ngoài cửa sổ bỗng nhiên mưa to, thời tận thế bắt đầu rồi. Lúc này tôi đứng trước cửa sổ, nhìn đám đông dưới lầu tìm kiếm trung tâm mua sắm để tránh mưa. Tôi không khỏi lắc đầu. Ở kia trước, trung tâm mua sắm đó sẽ bị ngập hoàn toàn. Lại xem một lát nữa, tôi đã biết kết cục này là không thể thay đổi được. Ngáp trở lại chiếc giường lớn thoải mái, ngủ tiếp. Ngày mai tỉnh lại thế giới sẽ thay đổi. Tôi thức dậy vào ngày hôm sau. Thành phố phồn hoa ngày xưa này đã trở thành đại dương. Hôm qua trung tâm mua sắm cao 4 hoặc 5 tầng đó, bây giờ chỉ có thể nhìn thấy một mái nhà. Trong lòng tôi không cảm thấy gì cả. Thời tận thế thật sự. Mỗi ngày có hàng chục hàng nghìn, thậm chí hàng trăm nghìn người chết. Bây giờ chỉ mới bắt đầu. Số lượng này của thực chỉ là một cọng tóc mà thôi. Tiếng khóc thót tim bên ngoài cửa và tiếng gõ cửa lớn làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Hiệu quả cách âm của phòng tổng thống rất tốt, mà còn có thể nghe thấy âm thanh, đủ để chứng minh bên ngoài khóc thảm thiết như thế nào. Nhìn qua mắt mèo, tôi thấy hành lang tầng 211 đã đông người rồi.
Đây chỉ mới bắt đầu. Đi lên lầu cao chỉ là bản năng sinh tồn của bọn họ. Bây giờ họ sẽ không hiểu. Ngày tận thế thật khủng khiếp. Tôi lười để ý đến họ. Lúc này còn điện. Nhanh tay làm một bữa ăn ngon miệng. Ăn no lại mở một chai Coca. Uống một ngụm. Thoải mái ăn xong tiếp tục ngủ. Sáng hôm sau, tôi vẫn đang mơ những giấc mơ tuyệt vời của mình. Tôi bị một tiếng gõ cửa dồn dập và tiếng hét đánh thức. Đó là nhân viên lễ tân đã thuê phòng cho anh ta. Không ngờ cô ta cũng chạy lên tầng cao nhất tránh được một kiếp. Người bên trong, mở cửa ra. Tôi là chủ sở hữu của công ty xây dựng. Nếu anh cho tôi vào, khi mưa tạnh, tôi sẽ cho bạn 100 vạn tệ. Không, 500 vạn tệ. Mọi người đều là đồng bào. Anh cho chúng tôi vào được không? Phòng tổng thống có kích thước lớn như vậy. Chúng tôi có thể ngủ trong phòng khách. Người bên trong, anh không mở cửa thì đừng trách chúng tôi không khách sáo. Có lẽ vì biết có người đã thuê phòng tổng thống này. Ngày càng có nhiều người gõ cửa, nhưng tôi không để ý. Cuối cùng, những người bên ngoài dường như rất gấp. Bắt đầu đập cửa. Cổ nhiên thấy nhẹ nhàng không được liền sử dụng biện pháp cứng rắn. Đây là nhân loại. Nhưng tôi không hề sợ hãi. Đây cũng là phòng tổng thống. Chất lượng sẽ không tệ như vậy. Thời gian lại qua một ngày. Trong thời gian này, cửa phòng bị gõ liên tục mấy lần. Nhưng tôi vẫn luôn không để ý. Không phải là tôi không muốn mở cửa. Chỉ là trong kiếp trước, tôi đã thấy quá nhiều ví dụ về việc trả thù. Trong những ngày tận thế, điều kiêng kỵ nhất là lòng thương người của thánh mẫu. Hôm nay tôi mở cửa cho họ. Vài ngày nữa khi tình hình thảm họa nghiêm trọng hơn, tôi phải trả giá cho hành động tử tế của mình. Cái giá đau đớn hơn, lại một ngày mưa nữa. Lúc này nước mưa đã lên đến độ cao 18 tầng, nhưng mưa cũng bắt đầu nhỏ lại. Thực ra mưa lớn còn tốt hơn một chút. Sau khi mưa tạnh, sẽ sớm có một cơn mưa lửa khủng khiếp. Mưa lửa này giống như dung nham từ trên trời rơi xuống. Nó sẽ làm nóng chết rất nhiều người. Nếu có người sống trên hành lang, vậy đợi đến khi cơn mưa lửa kia đến, họ không trốn trong phòng, cơ hội sống sót sẽ rất thấp. 10 giờ, mưa dừng lại. Những người ở hành lang nói chuyện với nhau, chúc mừng nhau, cuối cùng cũng dừng lại, chúng ta được cứu rồi. Lúc đó tôi đi vào phòng tắm, đổ đầy nước vào bồn tắm. Đến 11, những giọt mưa màu đỏ bắt đầu rơi trên bầu trời, rơi xuống mặt nước ban đầu. Lập tức vang lên âm thanh sôi sục, so với một mảnh toàn là ngọn cầu lửa, một giọt mưa chẳng là gì cả. Nhưng ngay sau đó những giọt mưa đỏ dày đặc rơi xuống, không khí xung quanh cũng đang nóng lên. Bây giờ rõ ràng là đêm mùa đông, nhưng nhiệt độ còn cao hơn buổi trưa mùa hè ở châu Phi. Phần 2, cướp đoạt thứ không nên thuộc về mình. Nhưng nó dường như làm gián đoạn dòng thời gian, thế mà xuất hiện trong giai đoạn hiện tại, vốn không nên xuất hiện zombie cấp cao. Thời gian trôi qua 2 ngày, tôi đã ngâm mình trong bồn tắm, cuối cùng cũng ra được rồi. Ngâm trong nước hơn 18 tiếng mỗi ngày, vẫn cảm thấy nóng không chịu được. Bên ngoài hành lang đã hoàn toàn không có động tĩnh gì. Suốt 5 ngày mồng 5 đêm không có gì ăn, có thể còn có người vượt qua được sao? Không có nước là vấn đề lớn nhất. Nhưng sẽ luôn có một số người có khả năng thích nghi mạnh mẽ. Bên ngoài có rất nhiều thịt và đồ uống màu đỏ. Chỉ cần đủ mạnh, vẫn có thể sống sót. Theo ký ức của kiếp trước, 9 giờ sáng ngày hôm sau khi cơn mưa đỏ ngừng lại, trên bầu trời sẽ bỗng nhiên rơi xuống một ít hộp lạ, thường được gọi là Ederzap, một số trong những chiếc hộp tốt nhất. Tất cả đều là sản phẩm công nghệ cao. Theo trí nhớ, trong một trường đại học không xa khách sạn, sẽ để lại một hộp Ederzap cực phẩm. Kiếp trước tương lai thành một trong 10 đại cao thủ yếu cơ. Nghe nói, lúc đó chỉ là một sinh viên bình thường của trường đại học điều khắc, vô tình mở hộp Ederzap hàng đầu này, cuối cùng trở thành top 10 cao thủ đạt được phản công hoàn hảo. Đời này tôi đã tái sinh. Quyết tâm giành được hộp Ederzap này, chẳng bao lâu sau tôi liền lên đường vào đại học. Tôi chuẩn bị ở phòng tập thể dục, chờ hộp Ederzap đến. Đúng 12 giờ đêm trên bầu trời đen kịt, bỗng nhiên xuất hiện một chút ánh sáng trắng kỳ lạ, dường như mở ra những vết nứt. Sau đó một số thứ rơi xuống. Sự xuất hiện của Sammy làm cho trong trường học liên tục vang lên tiếng la hét. Đêm nay sẽ là một đêm không ngủ. Một đêm trôi qua, mặt trời lại chiếu xuống đất. Khác với hôm qua là thành phố đường hôm nay đã rơi vào một mảnh yên tĩnh đáng sợ. Khi tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, bầu trời đã bắt đầu rơi hộp Ederzap rồi. Bởi vì sự hỗn loạn của thây ma tối qua, cảnh này cũng chỉ có rất ít người xem qua. Tôi bước ra khỏi phòng tập thể dục, giải quyết những thây ma xung quanh. Ngay khi tôi đến gần hộp Ederzap, nhưng lại thấy một thân hình gầy yếu và xinh đẹp cũng đang ở gần hộp Ederzap. Tôi nhìn chằm chằm vào cô gái đó. Nữ sinh lập tức ngơ ngác, đứng tại chỗ không dám động đậy nữa. Mặc kệ cô ta, tôi bước lên phía trước. Đầu tiên mở hộp Ederzap. Thiết bị không gian được làm thành hình chiếc nhẫn. Công suất 500 kg, dao thép công nghệ cao, cắt sắc như bùn. Sau khi nhỏ máu có thể xác nhận chủ, quần áo chiến đấu công nghệ cao, thăng cấp mới có thể chống lại rất nhiều thiệt hại. Tuyệt vời, thực sự kiếm được rồi. May mắn hơn nữa là bên trong không chỉ có thuốc giải độc cho virus xác sống, ngoài ra còn có một hỗn hợp biến thể tiên tiến, ăn xong có thể cải thiện đáng kể về chất lượng thể chất.
Tôi nghĩ cũng không nghĩ ngay lập tức uống loại nước này. Chẳng mấy chốc tôi đã cảm nhận được sự mạnh mẽ của mình. Cô gái đó đến bên cạnh tôi. Lúc này tôi mới biết cô ta tên là Vạn Thiên, là sinh viên khoa khiêu vũ của trường đại học này. Cô ta vừa ở bên cạnh, nhìn thấy tôi giết thây ma, muốn nhân cơ hội đến xem hộp có gì không. Không ngờ lại bị một ánh mắt của tôi dọa sợ chết khiếp. Cô ta yếu đuối. Trong lòng có một giọng nói tự nhủ, chỉ cần mình đi theo người đàn ông trước mắt này, chắc chắn có thể sống sót. Sau khi làm xong trang bị, tôi ngồi một bên nghỉ ngơi. Lúc này Vạn Thiên tay nắm góc áo đi tới. Tôi muốn theo anh. Làm ơn, tôi sẽ không trở thành kẻ vô dụng. Thấy tôi không nói gì, Vạn Thiên gấp gáp. Đây là cơ hội duy nhất của cô ta. Nếu bị tôi từ chối, cô ta thật sự không biết phải làm gì. Miễn là có thể theo anh, cho dù muốn gì tôi cũng có thể đồng ý. Miễn là còn sống. Làm ơn đi. Tôi biết, nữ sinh có vẻ yếu ớt trước mắt này chính là yêu cơ trong 10 cao thủ kiếp trước. Mặc dù thiết bị đáng lẽ thuộc về cô ta đã bị tôi lấy đi, nhưng có thể trở thành 10 cao thủ nhất định không đơn giản. Vậy thì đưa theo vậy. Nếu như biểu hiện không được, trực tiếp bỏ đi là được rồi. Dù sao mình cũng có thể nghe được tiếng lòng của cô ta. Hoàn toàn không sợ cô ta bỗng nhiên phản bội. Vậy cô theo sát nhé. Mất dấu thì tôi kệ cô đấy. Ngay khi chúng tôi chuẩn bị rời đi, một xác sống cách rất xa lại hướng về phía chúng tôi. Lòng tôi nghi ngờ. Sao thế này? Không phải chứ? Trừ khi đây là một xác sống đột biến. Nhưng chỉ cần nhìn vào cách nó đi bộ, không khác gì những thây ma khác. Nhưng thây ma này lại có mục tiêu rõ ràng. Rõ ràng là xông về phía hai người chúng tôi. Rốt cuộc có gì đặc biệt để người con gái yếu đuối và nhút nhát này chỉ là theo hắn 10 mấy phút, giờ lại dám tàn sát tứ phương trong đống thây ma. Bỗng nhiên một con thây ma trông khá nhỏ con, hình dáng và cách ăn mặc của nó chắc là học sinh ở trường Điều Khắc Cát. Tôi nhìn sang Vạn Thiên, nhưng lại phát hiện sắc mặt cô ta không đúng lắm. Sau khi hỏi mới biết, xác sống này là bạn cùng phòng của cô ta. Sao lại là cô ấy? Tiểu Ngọc không liên quan gì đến tôi. Không phải là tôi không muốn cứu cô. Rất nhiều thây ma, tôi cũng thực sự không có cách nào. Theo tình hình, ban đầu cô ta ở cùng với Vạn Thiên. Kết quả cô ta bị thây ma quấn lấy. Vạn Thiên thấy chết không cứu, còn nhân cơ hội chạy trốn, cho nên mới oán hận cô ấy không thôi. Tôi ném cây đao cho Vạn Thiên, bảo cô ta tự đi giải quyết. Yên tâm đi, tôi canh cho cô. Ban ngày, sức chiến đấu của Sambi cực kỳ kém. Đây vẫn là xác chết nữ. Chắc chắn cô có thể giết cô ta, cô mới có thể tháo nút thắt. Vạn Thiên vẫn còn do dự, nhưng xác chết nữ kia đã nhào tới rồi. Vào thời điểm quan trọng, Vạn Thiên nâng con dao trong tay, lại chặt đầu của thây ma. Giết hết thây ma. Tôi kinh ngạc nhìn Vạn Thiên có hơi mất lý trí. Thân thể lại lóe lên một cái, đưa chiến trường cho cô ta. Thật đúng là có thể trở thành 10 đại cao thủ trong tương lai. Miễn là anh ta cứu tôi sẽ chết vì anh ta sau này. Chuyện anh ta ép tôi giết Tiểu Ngọc cũng bỏ qua. Cô gái nhỏ này còn để ý vấn đề kia. Chính mình đang giúp cô ta mà, thật sự không biết lòng người tốt. Sau khi cô ta bình tĩnh lại, tôi nhìn những xác chết trên mặt đất, bảo cô ta tìm tinh hạt trong đầu thây ma. Thứ này sẽ có ích cho chúng ta sau này. Cô tìm thử xem, không ngờ vận may của cô ta lại khá tốt. Không lâu sau đã giúp tôi tìm được mấy tinh hạt. Dọn dẹp chiến trường, tôi đưa cô ta về khách sạn. Ngay khi bước vào cửa, cô ta đã bị sốc bởi nguồn cung cấp đầy đủ của tôi. Tôi hào phóng để cô ta ăn uống tùy tiện. Điều này khiến trong lòng cô ta vô cùng cảm động. Bạn biết đấy, mấy ngày trước cô ta thậm chí có thể đi ngủ với người khác vì một chai nước. Cho đến khi gặp tôi, cô ta lại có hy vọng sống sót. Bây giờ căn phòng đầy thức ăn đang gây sốc cho cô ta. Hơn nữa là để cho cô ta, tâm lý phòng tuyến bây giờ sụp đổ. Ngay cả khi tôi đưa cô ta lên giường ngủ với nhau, cô ta cũng sẽ không có bất kỳ phản kháng nào. Hạnh phúc trong khiêu vũ tuyệt đối tưởng tượng. Ăn uống tắm rửa, tôi vào phòng khách, lấy những hạt tinh thể thu thập được từ đầu của thây ma ra. Những viên đá này có thể giúp tôi trở nên thay đổi tăng cường các chỉ số của cơ thể tôi. Tôi ăn từng viên hạt tinh thể một, khoảnh khắc cảm nhận được sự thay đổi của cơ thể. Tôi từng giết một con bò bằng một cú đấm, bây giờ tôi có thể giết 2 con lợn bằng một cú đấm. Lúc này Vạn Thiên từ phòng ngủ đi ra. Tôi đã nói với cô ta về kế hoạch của mình, ngày mai lại đi tìm thêm một số hộp Eder Giáp. Vạn Thiên hơi ngạc nhiên, hỏi, là loại thùng như hôm nay sao? Hiện tại không có nhiều người biết, nhưng ngày mai chắc chắn nhiều người sẽ biết. Bởi vì 7 ngày này, mỗi ngày đều có hộp Eder Giáp rơi xuống, và lúc 12 giờ đêm là xác sống. Tôi đã nói với cô ta về vẻ ngoài của hộp Eder Giáp. Cô ta nghe xong mặt đầy kinh ngạc. Sau đó tôi bảo cô ta đi nghỉ ngơi thật tốt, ngày mai tôi tự đi là được rồi. Ngày hôm sau trước khi ra ngoài, tôi để lại mấy con dao cho Vạn Thiên, nói với cô ta một số lưu ý. Còn lấy ra 5 viên hạt tinh thể cho cô ta ăn. Sau đó tôi lên đường tìm hộp Eder Giáp. Trên đường đi ngang qua một siêu thị. Sau khi giải quyết các xác sống trong siêu thị, tôi cướp hết siêu thị. Ngay sau khi ra khỏi siêu thị, tôi đã gặp một hộp Eder Giáp.
Nhưng vận may của tôi không bằng Vạn Thiên, chỉ có một số thực phẩm được mở ra. Nếu tôi biết trước thì sớm đưa cô ta ra ngoài. May mắn của cô ta hẳn là tốt hơn tôi. Nếu không kiếp trước cũng không có cách nào trở thành cao thủ. Ngày thứ 12 khi thây ma bùng phát, tôi sẽ tìm một nơi an toàn, ăn hết năng lượng thiên phú trước. Sau khi chạm vào hộp Eder Giáp, tôi lặng lẽ đến kho lưu trữ của trung tâm mua sắm. Kho chứa hàng đầy một kho vật tư. Hình như chưa có ai tới. Bộ đồ giường ngủ trước tiên lấy 5-10 bộ, sau đó nệm tim ân mềm cũng lấy 5-10 bộ, sau đó lấy thêm 50 bộ chăn bông nữa. Ngoài ra còn có một số quần áo và giày của các thương hiệu cũng đã lấy một ít. Đến lúc đó thưởng cho các chị em có thành tích tốt, cũng là lựa chọn tốt. Tôi ở nhà kho này lấy đủ 4.000 kg đồ. Về cơ bản đều là cho mấy chị em chung xong rồi. Tôi quan sát môi trường xung quanh. Ở đây vẫn an toàn. Tôi quyết định dùng năng lượng thiên phú ở đây. Lúc đầu chất lỏng không có mùi gì đặc biệt, nhanh chóng trượt xuống cổ họng. Mười mấy giây sau, đầu óc tôi bỗng nhiên nóng lên, như là có cái gì, những thứ đặc biệt chui ra ngoài. Cảm giác này kéo dài 7-8 phút. Sau đó không còn nữa. Chết tiệt, chắc là tiến hóa thất bại rồi. Xác suất thành công thực sự thấp. Nhưng lúc này, tôi cảm thấy hoa mắt chóng mặt. Sau đó ngã xuống. Sao anh Đường vẫn chưa về? Sắp tối rồi. Anh Đường mạnh như vậy, chắc chắn sẽ ổn thôi. Không, tôi phải ra ngoài tìm anh Đường. Vạn Thiên, đừng bốc đồng. Tối đa là nửa tiếng nữa là trời tối. Cô không biết vị trí của anh ấy. Với sức mạnh của cô, đi ra ngoài rất có thể không về được. Trời đã hoàn toàn tối rồi. Xác chết bên ngoài nhà bắt đầu hoạt động. Thỉnh thoảng có thể nghe thấy tiếng hét từ xa. Nhưng những con người không kịp trở về chỗ ở chỉ có thể la hét thất thanh. Không biết bao lâu, cuối cùng tôi cũng tỉnh dậy. Nhưng trong giây tiếp theo, tôi bị sao vậy? Có phải là chuyển động tức thời không? Tôi đã phát triển được sức mạnh. Bỗng nhiên một thông điệp xuất hiện trong đầu tôi. Chuyển động tức thời, tầm nhìn của người dị năng. Có thể di chuyển qua ngay lập tức. Dùng 3 lần mỗi ngày. Ôi mẹ ơi! Điều này quá mạnh phải không? Nếu ai dám đánh nhau với tôi bỗng nhiên di chuyển sau lưng đối phương. Còn không phải muốn giết như thế nào thì giết như thế nào sao? Một ngày chỉ có thể sử dụng 3 lần. Mặc dù ít một chút, nhưng dùng một lần là đủ rồi. Nghĩ đến đây, tôi sẽ về khách sạn trước. Mấy người Vạn Thiên chắc là lo lắng lắm rồi. Anh Đường, anh đã trở về an toàn. Tôi đã rất lo lắng. Vạn Thiên hai mắt đỏ lên nói. Gặp phải một chút tình huống nhỏ nhưng đã giải quyết rồi. Đối với việc thức tỉnh thiên phú dị năng, tôi định giữ bí mật với họ. Vạn Thiên hôm nay cô tiếp tục đưa họ theo. Nhớ ưu tiên đi tìm hộp Eder Giáp, bởi vì ngày hôm sau hộp Eder Giáp sẽ dừng lại. 2 ngày này phải nhanh tay tìm thêm một chút. Đây là số liệu thống kê của tôi hôm qua. Tôi lật qua sổ ghi chép một chút. Hôm qua họ tìm thấy tổng cộng 6 hộp Eder Giáp, thu hoạch tinh thể biến dị 74 viên. Không có thương vong. Tôi vẫn còn 41 viên tinh thể biến dị. Cộng lại đủ cho Vạn Thiên trở thành dị năng cấp 2. Vạn Thiên, cô nâng cấp trước khi đi. Giang Nguyệt, Lý Tinh Âm, đây là vũ khí của các người. Bắt đầu hôm nay, hạt tinh thể mà các người thu thập có thể trực tiếp đột biến. Ai trước ai sau, Giang Nguyệt quyết định dựa trên đóng góp của các người. Vũ khí sau này các người có được, tự phân phối sử dụng là được rồi. Nhưng tất cả dữ liệu phải được ghi lại. Hiểu chưa? Giang Nguyệt, ngày thứ 14 khi thây ma này bùng phát, quân đoàn sắc đẹp cũng dưới sự lãnh đạo của tôi không ngừng mở rộng. Quy mô hiện tại đã có hơn 30 người. Nhưng khi một thành viên trong nhóm giết thây ma, không may bị cắn, Vạn Thiên đau đớn tự tay kết thúc cuộc đời cô ta. Mặc dù tôi đã quen với kiểu chia ly này từ lâu rồi, nhưng với những cô gái này, nhưng cũng vô cùng đau lòng. Ngày tận thế, mỗi ngày đều có vô số người chết. Chúng ta đều đang chiến đấu để sinh tồn. Trong tương lai sẽ có nhiều người chết hơn, kể cả tôi. Mọi người đều im lặng. Dù sao đi nữa, những chị em chiến đấu bên nhau đột ngột qua đời. Sự đau lòng này chắc chắn không phải 1-2 câu có thể giải quyết được. Giang Nguyệt, cô nói một chút thu hoạch hôm nay. Giang Nguyệt không biết vì sao bỗng nhiên để cô ta nói cái này, nhưng mà tôi đã mở lời. Cô ta chỉ có thể mở ra sổ ghi chép của mình. Hôm nay tìm thấy tổng cộng 7 hộp Eder Giáp, bao gồm một hộp Eder Giáp cao cấp. Hộp cơm thu hoạch 7 cái, ấm đun nước thu hoạch được 6 túi, dao thép 2 cây, một con dao trái cây, có một bồn tắm công nghệ cao. Nhưng cái này có thể chứa cùng một lúc 10 người cùng nhau tắm. Bỗng nhiên mắt tôi sáng lên, có vẻ như cơ hội của tôi cuối cùng đã đến. Ngoài hộp Eder Giáp không, chúng tôi cũng thu hoạch được 92 viên đá tinh thể biến dị, đã được phân phối theo hiệu suất. Vì vậy, bây giờ chúng tôi có 9 người dị năng cấp 1, không có gì ngạc nhiên khi họ có thể tìm thấy rất hộp Eder Giáp. 9 người dị năng cấp 1, hiện tại cũng là một lực lượng rất mạnh. Tôi từ chiếc nhẫn không gian lấy ra 210 viên đá hạt tinh thể đột biến, lại lấy một chiếc nhẫn không gian từ tay, cùng nhau đưa cho Giang Nguyệt. Nâng cấp mọi người sau tối nay, giữ an toàn cho mọi người.
Những người vốn im lặng, tất cả đều không thể tin được khi nhìn bạn kể từ khi tôi cứu họ. Không chỉ không yêu cầu họ trả lại bất cứ thứ gì, vẫn luôn giúp đỡ. Bây giờ, hầu hết mọi người đều muốn ngủ với nhau một mình với tôi. Giang Nguyệt có hơi do dự. Mặc dù có rất nhiều trong số 210 tinh thể biến thể này, nhưng tôi hiểu. Thiết bị vũ trụ là thiết bị hiếm có. Cứ như vậy cho mình. Tại sao anh ấy lại đặc biệt với tôi? Cho dù tôi là bạn cùng phòng của Vạn Thiên, không phải còn có Lý Tĩnh Âm sao? Lúc này suy nghĩ trong lòng của Giang Nguyệt truyền đến. Tôi mỉm cười. Đây là hiệu quả tôi muốn, cách tốt nhất để kiểm soát họ. Chính là để họ chiến đấu ngầm với nhau. Tôi cố tình thân cận Giang Nguyệt, Lý Tĩnh Âm. Chỉ để làm cho Lý Tĩnh Âm ghen tị, cô ta mới cố gắng hơn để lấy lòng tôi. Đừng vội vui mừng. Tôi sẽ cho các người xem chỗ ở tương lai. Nói xong tôi đứng dậy. Trước tiên, bước vào căn lều công nghệ cao ở góc phòng khách. Nó giống như một không gian độc lập. Diện tích có thể sử dụng là 500 m², nó không chiếm diện tích phòng khách sạn. Chơi cho đến khi mọi người vào lều. Từng người một càng bị sốc. Sau đó nhìn thấy nệm và chăn xếp chồng lên nhau, mọi người đều phấn khích. Không cần phải ngủ trong căn phòng đầy mùi máu. Những vật tư này các người tự phân phối. Ngoài ra còn có một nhà vệ sinh, những thứ này đều là của các người. Sắp xếp như thế nào là việc của người. Và bồn tắm công nghệ cao đó, tìm một chỗ để nó đi. Có thời gian tôi muốn một mình đào tạo khả năng tác chiến dưới nước của người. Giang Nguyệt ở đây còn có một ít băng vệ sinh. Cho dù đó là quần áo hay băng vệ sinh, tất cả đều do cô thống nhất. Lâu rồi chúng ta không đánh đơn. Tôi muốn thử xem sức chiến đấu hiện tại của tôi như thế nào. Được rồi, yêu cầu này không quá đáng. Tôi sẽ không nhường cô đâu đấy. Sáng hôm sau, tôi ra khỏi giường trong vui sướng. Vạn Thiên lúc này đã hôn mê bất tỉnh rồi. Xem ra tôi ra tay quá nặng. Các cô gái cũng lần lượt ra khỏi lều. Anh Đường, Vạn Thiên đâu? Hôm nay cô ấy hơi khó chịu. Hãy để cô ấy nghỉ ngơi một ngày. Tôi sẽ đi với các người. Cô sắp xếp hành trình hôm nay. Tôi nghe lệnh của cô. Ra khỏi khách sạn, 30 cô gái. Dưới sự chỉ huy của Giang Nguyệt chia thành 3 nhóm. 2 nhóm dùng dao nhọn, trực tiếp mở chế độ nghiền nát. Một nhóm còn lại chịu trách nhiệm thu thập các tinh thể đột biến. 3 nhóm cứ 20 phút lại thay đổi. Đảm bảo đầy đủ nhu cầu vận động của mọi người. Tôi rất thoải mái đi theo phía sau đội hình. Chỉ cần không xuất hiện zombie cấp 2, tôi sẽ không ra tay. Tình huống này là gì? Đám con cái này sao dữ vậy? Tôi có bị lóa mắt không? Đây là tàn sát mà. Người đàn ông ở giữa là ai vậy? Được bao quanh bởi rất nhiều cô gái xinh đẹp. Không cần phải làm gì cả. Cái này, mẹ nó cũng quá tốt phải không? Tôi nghe những người này nói chuyện. Sự phù phiếm cũng được thỏa mãn rất nhiều. Anh Đường, nhìn kìa, phía trước có xác sống cấp 2. Ngoài ra còn có một hộp Eder Giáp. Cuối cùng cũng đến lượt tôi. Mọi người tránh ra cho tôi. Vụ này để tôi. Các chị em phân tán ra. Mẹ ơi, ra tay nhanh quá. Thật mạnh mẽ, thật mạnh mẽ. Tôi thích lắm ha ha. Rất muốn có một người đàn ông như vậy. Nhiều phụ nữ lạ cũng bị mê hoặc bởi tôi. Tôi thấy vậy và tôi nghĩ đã đến lúc mở rộng đội ngũ. Và liền hét vào mặt họ. Nhóm chúng tôi tuyển người. Bất cứ ai muốn đều có thể tham gia. Nhưng có yêu cầu. Phải là phụ nữ trẻ sau năm 00. Đăng ký bằng thẻ căn cước của mình. Năm giác quan phải chính xác. Nếu có người xấu xí đến tham gia vui vẻ, tôi trực tiếp chém người đó. Đúng 9 giờ trên bầu trời lại rơi xuống hộp Eder Giáp. Đây cũng là đợt Eder Giáp cuối cùng của tháng này. Vô số hộp Eder Giáp. Đến ngày thứ 15 khi thành phố bùng phát dịch xác sống, hộp Eder Giáp lại rơi trên bầu trời. Đây cũng là đợt Eder Giáp cuối cùng của tháng này. Để có thêm nguồn cung cấp, tôi đích thân dẫn quân đoàn người đẹp ra đường tìm kiếm hộp Eder Giáp. Số lượng thây ma cấp 2 trong hành trình tăng lên rất nhiều. May mà có tôi ở đây, nếu không họ đều phải. Chỉ nửa tiếng thôi, chúng tôi tìm thấy 2 hộp Eder Giáp. Mọi người nghỉ ngơi một chút. Tôi mời các người ăn lẩu tự làm nóng trong tiết trước. Đây chỉ là món ăn bình thường nhất, nhưng bây giờ nó rất ngon. Không xa nơi chúng tôi nghỉ ngơi, cũng có một nhóm người đang nghỉ ngơi. Đại ca, nhìn đằng kia có rất nhiều cô gái nhỏ nhắn. Gọi cái gì mà gọi, ông đây cũng không có mù. Nhóm của họ vốn là mấy tên du côn không có việc gì làm. Tận thế đến, ngược lại cho bọn họ cơ hội thi triển. Nhưng mày phải nhìn rõ tình hình. Bọn con gái đó không phải mấy người chúng ta có thể chọc nổi. Cái dáng vẻ nhìn thấy gái là chảy nước miếng của mày. Có lẽ lát nữa người ta sẽ chặt mày đấy. Vậy anh nói nhiều cô gái như vậy thì anh không muốn sao? Còn cái lẩu kia thì anh không muốn ăn à? Đồ ngốc, muốn chết. Đừng có kéo các anh em theo. Đại ca, tôi có một cách có thể hữu ích. Đầu tiên chúng ta phải công bố thông tin của họ. Nói quá một chút. Nói với những người sống sót. Những người này có rất nhiều thức ăn trong tay. Và cũng là một đám nữ sinh sinh viên xinh đẹp. Đến lúc đó chắc chắn sẽ có người đến cướp.
Chúng ta chỉ cần ngồi ngư ông đắc lợi là được rồi. Anh Đường, có gì đó không ổn. Xung quanh dường như ngày càng có nhiều người theo dõi chúng ta. Tôi cũng để ý. Từ chiều, luôn có người theo đội của mình. Phía sau đến bây giờ ước tính có hàng trăm người theo dõi. Nếu không tôi đi hỏi. Được rồi, vậy thì cẩn thận nhé. Anh Đường, những người này không biết nghe nói ở đâu. Nói chúng ta có rất nhiều vật tư ở đây. Họ muốn chúng ta tiếp tế. Tôi không nghe nhầm phải không? Bây giờ là ngày tận thế. Muốn tôi cho họ thức ăn. Họ đang mơ à? Lúc này đám đông phía sau đã ồn ào rồi. Có lẽ là bởi vì chúng tôi đã không di chuyển rất lâu. Hoặc có thể là họ cảm thấy số lượng người đã đủ rồi. Các cô gái, chúng ta đều là đồng bào. Các người cứ đứng nhìn chúng tôi chết đói. Phải, thương hại con tôi đi. Mới 6 tuổi, cha nó tìm thức ăn thì bị cây thây ma ăn thịt. 3 ngày nay mẹ con tôi chưa ăn gì. Mặt tôi nặng nề bước ra phía trước. Khi thấy người con trai duy nhất trong nhóm bước ra, mọi người đều không thể không lùi lại vài bước. Bởi vì họ đều tận mắt nhìn thấy cảnh tôi giết thây ma cấp 2. Trong lòng đối với tôi vẫn còn chút sợ hãi. Các người nghe ai nói vậy? Đội của tôi có thức ăn. Mọi người ở đây đều im lặng. Không ai muốn làm con chim đầu đàn này. Ai có thể nói cho tôi biết những thực phẩm này sẽ là của người đó? Vẫn không ai nói chuyện. Giờ tôi hiểu rồi. Những người này đơn giản là không thích chút thức ăn này. Họ muốn nhiều hơn nữa. Anh trai này, chúng tôi không nghe ai nói đâu. Đi theo các người trên đường đi. Tôi thấy các anh có nhiều thức ăn. Các người giỏi như vậy chắc chắn không thiếu thức ăn. Hãy giúp chúng tôi. Người anh em à, giúp đỡ nhau tí đi. Mọi người đều là đồng bào. Anh không nên chủ động giúp chúng tôi sao? Tôi tức giận đến mức cười. Nhìn đám người trước mắt này. Vậy các người nói xem tôi phải cho các người bao nhiêu mới đủ nhỉ? Người anh em à, anh chỉ cần tặng một hộp cơm và một bình đun nước đi. Mọi người đều có lúc khó khăn. Lần sau chúng tôi cũng có thể giúp anh. Phải, một hộp cơm, một bình đun nước sẽ không gây khó khăn cho cậu đâu nhỉ? Chắc chắn rồi, anh trai nhỏ thực lực mạnh như vậy, giết mấy con xác sống. Tìm một vài hộp vật tế không phải là dễ dàng sao? Giang Nguyệt đi theo phía sau, vẻ mặt buồn bã. Đã có hàng trăm người ở đây rồi, nếu có xung đột, chắc chắn không tốt cho bên mình. Giết xác sống thì được, nhưng là giết người thì Giang Nguyệt nghĩ cũng không dám nghĩ. Quả nhiên, sinh viên đại học trẻ tuổi rất dễ bắt nạt, đặc biệt là nữ sinh viên. Chờ lần này có đồ ăn, lần sau lấy xong còn có thể tiếp tục đòi. Lần này đến là đúng rồi, sau này có lẽ có thể phát triển một chút. Bảo họ đi tìm thức ăn, tự mình đi theo phía sau là được rồi. Cách này dễ đi. Trước đây những sinh viên đại học ở công ty tôi không phải là như đi nhau theo thôi. Sao? Tôi cười, đặt biểu cảm của mọi người vào mắt. Thậm chí ngay cả tiếng lòng của rất nhiều người cũng nghe được. Toàn là mấy tên quỷ lừa gạt khoác ra người. Vừa rồi là ai đề nghị? Tôi nhớ hình như là anh. Vậy thì bắt đầu từ anh đi. Người anh em của Nhiên là người tốt. Các cô gái cũng rất xinh đẹp. Chỉ là hộp cơm này ăn quá vô vị. Nếu cho thêm chút nước ngọt và lẩu thì càng tốt. Yên tâm đi. Sau này, anh sẽ không còn lo lắng về thức ăn nữa. Giọng nói lạnh lùng của tôi vang lên. Trước mắt người này vô thức hỏi một câu vì sao. Giây tiếp theo anh ta không thể hỏi được nữa. Sau này anh ta sẽ không còn lo lắng về thức ăn nữa. Giết người rồi, anh ta giết. Đồng bào của chúng ta, mọi người cùng nhau trừng phạt hắn. Chúng ta nhiều người như vậy còn sợ hắn sao? Còn ai muốn trở thành chim đầu đàn nữa? Đại ca, đừng giết tôi, làm ơn đừng giết tôi. Có một nhóm người nói với tôi, muốn tôi lan truyền tin đồn để các người đánh nhau. Họ còn cho tôi một cái bánh bao. Một nhóm người, mô tả xem nào. Là một người có sẹo trên mặt, người đàn ông bụng to. Nghe vậy, tôi chợt nhận ra, đó không phải là nhóm trước đây ở gần chúng tôi sao? Nhóm người nghỉ ngơi đó. Ông đây không đi trêu chọc họ, thế mà dám chú ý ông đây. Mối thù này tôi nhớ rõ. Đặt chuyện này sang một bên trước. Bây giờ chúng tôi vẫn còn thiếu nhân lực, còn phải tuyển người. Tôi không muốn chuyện này xảy ra nữa. Muốn chấm dứt, vậy thì chỉ có thể để bản thân đủ mạnh. Nếu hôm nay là 100 cây đào biến thành một cô gái xinh đẹp, đám người đó còn dám đến không? 30 người cũng rất nhiều, nhưng so với một đội còn kém xa. Ngày thứ hai không còn hộp vật tư rơi xuống nữa. Sáng sớm tôi có đăng bài tuyển dụng. Trên đó viết yêu cầu tuyển dụng đội quân nữ nhân. Sau đó để Giang Nguyệt cầm đầu toàn bộ hành trình. Quả nhiên, hiệu ứng khá ổn. Ngày đầu tiên có 100 người. Hiện tại có tổng cộng 300 thành viên. Một trong số họ là cặp song sinh. Ngay khi tôi chuẩn bị huấn luyện họ, khi chiến đấu dưới nước, Giang Nguyệt bỗng nhiên lao tới. Anh Đường có tin lớn. Nhóm người sống sót, họ nói sẽ xây một thành phố mới. Thành phố tương lai. Tôi biết rồi. Cuối cùng cũng đến. Nghe nói hội người sống sót 5 ngày này
đã dọn sạch một nửa số thây ma trong khu vực rồi và thiết lập một tuyến phòng thủ an ninh. Bây giờ hãy gọi tất cả những người sống sót. Thông báo cho tất cả thành viên, chúng ta sẽ đi đúng 7 giờ sáng mai. Đến thành phố tương lai. Anh Đường, chúng ta sẽ gia nhập thành phố tương lai sao? Không tham gia, chúng ta dùng tư cách là một nhóm để vào ở, thay vì tham gia. Để đảm bảo tính toàn vẹn của hoạt động này, tôi đã lấy ra 4.000 viên đá tinh thể biến dị bậc nhất, mỗi người ăn 1 kg. Chúng ta đều đã nâng cấp lên cấp 3. May mắn nhất là cả 3 người bọn họ đều phát triển năng khiếu dị năng. Vạn Thiên có năng lực là tàng hình, mỗi ngày có thể dùng 1 lần, mỗi lần tàng hình có thể kéo dài 5 phút, tốc độ khi tàng hình sẽ tăng gấp 3 lần. Thiên phú của Giang Nguyệt là một thanh kiếm sắc bén, có thể bỏ qua bất kỳ phòng thủ nào trong vòng 10 phút. Nói đơn giản là không thể phá hủy. Mỗi ngày cũng chỉ có thể sử dụng 1 lần. Nếu như nói Vạn Thiên là sát thủ phía sau, vậy Giang Nguyệt chính là cô máy giết chóc chính diện. Và sức mạnh của Lý Tinh Âm là sự bền bỉ. Sau khi mở sẽ có được khả năng phòng thủ mạnh mẽ. Ngay cả móng vuốt của thây ma cấp 2 không thể gây hại cho cô ấy. Một ngày có thể sử dụng 3 lần, mỗi lần có thể kéo dài 10 phút. Giang Nguyệt, Lý Tinh Âm. Sức mạnh của hai người, tài năng thiên phú cũng đừng tùy tiện bộc lộ. Cho dù là những cô gái cấp dưới của mình cũng không thể nói, trừ khi đến thời điểm cực kỳ nguy cấp. Nếu không, không thể sử dụng tùy tiện. Tôi nhắc lại hai người. Đặc biệt là Giang Nguyệt, tài năng đặc biệt của cô ấy, sử dụng đột ngột mà người khác không biết. Chắc chắn có thể có tác dụng quyết định. Thậm chí có thể ngăn chặn chiến thắng của một trận chiến quy mô nhỏ. Sáng hôm sau, chúng tôi sẽ đến thành phố tương lai. Trên đường đi, không thấy bóng của một thây ma. Hình như đã bị thành phố tương lai quét dọn rồi. Chẳng bao lâu sau chúng tôi sẽ đến thành phố tương lai. Chủ đội, xin vui lòng đăng ký. Tôi đã viết 3 chữ bo đẹp trai trên sổ tay. Tên trung đoàn là trung đoàn hậu cung của anh Đường. Trong sự kinh ngạc của người bảo vệ, tôi đã đưa hơn 300 cô gái đi cùng. Chẳng bao lâu sau, tên của nhóm hậu cung anh Đường đã được lan truyền toàn bộ thành phố tương lai. Chúng tôi đến phòng công nhận trước. Thành lập nhóm phải làm giấy chứng nhận thành lập nhóm ở đây. Ngoài ra còn mua lãnh thổ hoặc nhà ở, tất cả đều cần đăng ký ở đây. Bên trong phòng làm giấy chứng nhận không có nhiều người, thậm chí một số có điều hòa không khí. Thưa anh, xin hỏi anh đến xử lý công việc gì? Thẻ nhóm hiện tại thì sao? Tôi nói thẳng vào chủ đề, điều đó phụ thuộc vào quy mô đội của anh. Nếu dưới 100 người, chỉ cần trả 10 viên đá tinh thể đột biến là được rồi. 100 người đến 500 người thì 30 viên, 500 đến 1.000 người là 50 viên, trên 1.000 người tạm thời không được phép thành lập. Vậy thì hãy bắt đầu với một nhóm 500 người. Được rồi, anh xem. Đây là những lãnh thổ được phân chia bởi thành phố tương lai. Nếu anh mua bất kỳ lãnh thổ nào, vậy thì anh sẽ trở thành chủ nhân của mảnh đất đó. Cho dù anh xây nhà hay làm gì khác, thành phố tương lai sẽ không có bất kỳ sự can thiệp nào. Lãnh thổ lớn nhất có diện tích 100.000 m², cần 10.000 tinh thể biến thể. Một tinh thể biến dị tương đương với 10 m². Giá này không đắt. Dù sao bây giờ mới là giai đoạn đầu. Đừng nói 10.000, trên người rất nhiều người có 10 tinh thể biến dị. Còn không có. Bỏ qua những lãnh thổ này. Tôi nhìn thấy ngay phía trên cùng của bản đồ, ở đó cũng có một lãnh thổ. Phạm 6 chỉ tiêu là 20.000 m² và giá chỉ cần 500 viên hạt tinh thể cấp 1. Ở đây sao mà rẻ như vậy? Đội trưởng, bởi vì đây đã là ngoại ông rồi. Đi lên trên một chút cũng sẽ ra khỏi thành phố. Ngoài thành có nhiều thây ma hơn trong thành. Mặc dù thành phố tương lai của chúng tôi đã dọn sạch 10 km, hơn nữa còn xây dựng một bức tường tương đối dày, nhưng vào ban đêm thật đáng sợ. Bỗng nhiên trước mắt tôi sáng lên. Điều này chỉ đơn giản là được thiết kế riêng cho chính mình. Tôi muốn mảnh đất này. Tinh thạch đột biến cấp 1, tôi không còn nhiều như vậy nữa. Ở chỗ này, tinh thể đột biến bậc như thế nào? Khi nghe thấy tinh thạch đột biến bậc 2, vốn cô gái có chút tiếc nuối, vui mừng ngay lập tức. Giá đổi của thành phố tương lai là 1,80, nhưng mỗi lần đổi 1 viên sẽ cho cô ta hoa hồng cho 5 viên đá tinh thể biến dị bậc nhất. Chả trách cô ta lại hào hứng như vậy. Đoàn trưởng, nếu là việc tinh thể biến dị bậc 2, anh chỉ cần trả 6 viên là đủ rồi. Dưới sự chăm chỉ của chị gái, chỉ 3 phút thôi, tôi đã nhận được giấy chứng nhận lãnh thổ và giấy chứng nhận thành lập của thôi. Mình. Chúng ta hãy đến lãnh thổ xem. Rời khỏi phòng công nhận còn chưa đi được bao xa, bên kia cũng xuất hiện một nhóm người. Xem ra cũng là đường đến phòng công nhận. Mặc dù không hẹp, nhưng hàng trăm người muốn vượt qua cùng một lúc, chắc chắn vẫn không dễ hoạt động. Cả hai bên đều không có ý định nhượng bộ. Chống ngoan không cản đường, tránh đường cho tôi. Mồm to nhỉ. Các chị em nghe lệnh của tôi, lập tức rút dao. Một đám đàn bà cũng muốn ông đây nhường đường. Chuyện này truyền ra ngoài, sau này tao ở thành tương lai còn làm sao sống được. Suy nghĩ của tôi lúc này cũng giống như người đàn ông này. Nếu muốn có chỗ đứng ở thành phố tương lai thì tuyệt đối không thể không thông minh. Chỉ cần một lần lỡ lầm, sau này ai cũng sẽ cảm thấy dễ bắt nạt. Anh Đường, nhìn mấy người đó xem, có phải là lần trước ở bên cạnh chúng ta không? Những người nghỉ ngơi đó, lần trước mình bị người ta tính kế. Nếu không phải hôm đó anh đi theo, chưa biết sẽ xảy ra hậu quả gì. Có vẻ như đã đến lúc giải quyết với họ rồi. Đưa những người đó cho tôi sẽ nhường đường. Ha ha, người anh em này nói quá rồi. Con đường này nhường mày cũng phải nhường, không cho cũng phải nhường. Muốn tao giao anh em của mình cho mày. Mày là cái thá gì vậy? Nói cho mày biết,
Ông đây là người biến dị cấp 3, không ngờ còn có những kẻ biến dị bậc 3 khác. Vừa vặn luyện tay với anh ta, giây tiếp theo Vạn Thiên ra tay. Cái gì? Làm sao có thể? Tốc độ của cô gái này sao có thể nhanh như vậy? Giờ chúng ta có thể nói chuyện được không? Đây là thành phố tương lai. Khi vào thành phố, cô không đọc luật à? Không cho phép đồng bào giết nhau. Vậy anh có biết đội nào sở hữu lãnh thổ? Không bị, quy tắc này hạn chế. Hôm nay người này anh giao cũng phải giao. Không giao cũng phải giao. Mấy tên du côn đó từng tính kế tôi một lần. Tôi là người thù dai. Giao người ra, chuyện này giải quyết xong. Người anh em có gì từ từ nói. Anh bảo tôi xuống nước tôi sẽ xuống nước. Tôi nghe lời anh. 3 người các người lại đây cho tôi. Đại ca tha mạng. Chúng tôi biết sai rồi. Anh để chúng tôi đi đi. Có gì muốn nói thì gặp nhau ở dưới. Người anh em, bây giờ chúng tôi có thể đi ngay bây giờ. Tôi mỉm cười với Độc Lang. Thật ra hôm nay tôi không có ý định tha cho anh ta. Bởi vì theo ký ức của kiếp trước, đội của Độc Lang này sẽ trở thành một trong 3 trung đoàn lớn của thành phố tương lai. Để làm suy yếu sức mạnh của họ, tôi quyết định giết hắn trước. Xin lỗi. Độc Lang, tôi mắc chứng rối loạn ám ảnh. Giết người phải giết số chẵn, như vậy mới may mắn hơn. Anh cứ đi xuống với họ đi. Sau khi giải quyết Độc Lang, những người đàn ông dưới tay anh ta, họ cũng muốn tham gia nhóm của tôi. Đùa à? Đoàn hậu cung của ông đây muốn đàn ông có ích gì? Con chó ngu ngốc phía trước, mày ở lại. Anh gọi tôi à? Người ta đâu phải chó ngu. Tôi có tên, được không? Vậy mày tên gì? Tên tôi là Dã Lang, là đội trưởng Độc Lang mở hộp Eder Giáp đưa tôi ra. Đừng giết tôi. Để tôi làm gì cũng được. Mẹ ơi, trong hộp Eder Giáp có thể mở được thứ này, nhưng nhất định phải có lý do. Sau này mày hãy đi theo tôi. Nhưng cái tên Dã Lang không hay lắm. Sau này gọi là Đại Hoàng đi. Đại Hoàng, đây là cái tên vớ vẩn gì vậy? Nào có nghe hay bằng Dã Lang. Bổn vương chỉ là con chưa trưởng thành mà thôi. Trông như một con chó. Chị gái, trên người thương quá. Con là Hương Hoa Nhài. Tôi rất thích, vì trong đoàn rất nhiều chị em tôi sẽ theo. Tôi mang theo mọi người đi vào lãnh thổ của mình. Anh Đường, nơi này thật sự rất hoang vắng. Nhìn quanh đây không có tòa nhà cao tầng. Ngược lại, ở nông thôn có nhiều nhà đất hơn, chỉ có một vài biệt thự ở trung tâm. Nhưng điều này phù hợp với yêu cầu của tôi. Dựa theo ký ức của kiếp trước, không lâu sau sẽ có một trận động đất toàn cầu. Chúng tôi sống ở một nơi trống trải như thế này, an toàn hơn. Đây là chỗ quái gì vậy? Trông thật đáng sợ. Có vẻ như khi đi tiểu vào ban đêm, rất cần thiết phải gọi mấy cô gái bảo vệ tôi. Ôi chao, cô đá vào thằng nhỏ của tôi rồi. Vạn Thiên Gia Nguyệt. Lý Tĩnh Âm dẫn người dọn dẹp một chút. Chúng ta sống ở đây. Đại Hoàng, ăn chậm thôi. Chúng tôi có rất nhiều, đừng nghẹn. Nhiều đồ ăn ngon như vậy thật là cảm động. Khi đi theo Độc Lang, mỗi ngày đều cho tôi ăn thức ăn thừa, đôi khi thậm chí không cho thức ăn thừa. Các người quá tốt với tôi. Không phải là muốn vỗ béo tôi rồi mới ăn chứ. Đúng rồi, sau này đừng gọi tôi là Đại Hoàng. Tên tôi là Dã Lang, được không? Tôi còn biết nhảy DC cầu Dã Lang nữa. Gia Nguyệt, hôm nay phụ trách tiếp tục tuyển người cho đến khi tuyển được đầy đủ. Đó là 500 người. Lý Tĩnh Âm, cô chọn một số chị em đáng tin cậy, tiếp tục thu thập vật tư, đặc biệt là nguồn cung cấp của siêu thị. Vạn Thiên, hôm nay cô sẽ theo tôi ra khỏi thành phố. Bên ngoài thành phố là một nơi chưa phát triển, chắc chắn còn rất nhiều hộp Eder Giáp chưa mở. Vậy tôi làm gì? Mày chịu trách nhiệm phát triển thịt nhanh hơn. Tôi muốn ăn chân chó nướng. Chủ nhân biết đùa thật đấy. Chúng tôi đến bên ngoài thành phố, vừa rời khỏi lãnh thổ không xa lắm, đã thấy một số thây ma cấp 2 được tập hợp lại với nhau. Vạn Thiên, họ sẽ giao cho cô. Không sao chứ? Anh Đường yên tâm đi. Tôi sẽ dọn dẹp chúng ngay bây giờ, giống như một con hổ ăn giá đỗ. Mồi ngon dễ nuốt mà thôi. Vạn Thiên sau khi thức tỉnh năng lực, rất nhanh đã giết xong đám thây ma cấp 2 trước mặt. Mẹ ơi, chuyện gì vừa xảy ra vậy? Bổn chó vương vẫn chưa phát huy. Chúng đã ngã xuống. Đúng là người phụ nữ có thể đánh nhau với tôi. Sức chiến đấu này trực tiếp xếp ngoài bảng xếp hạng. Chính là như vậy, không có vô dụng gì cả. Chiến tranh lớn gì? Chúng tôi tiếp tục đi vào. Càng đi, tôi càng cảm thấy có gì đó không ổn. Trên đường đi này dường như có quá nhiều thây ma cấp 2. Đi bộ chỉ 200 mét, tôi đã giết 8 xác sống cấp 2. Cho dù ở đây chưa từng có ai dọn dẹp, cũng không nên như vậy mới đúng. Đi thêm khoảng 50 mét nữa, trong lòng tôi càng ngày càng bất an. Bỗng nhiên một bóng đen lóe lên bên cạnh tôi. Hai người theo sát tôi, ở đây hơi lạ. Tình huống này tôi luôn cảm thấy có chút quen thuộc, giống như đám thây ma tấn công thành phố ở kiếp trước. Đời trước, sau khi xuất hiện xác sống cấp 3, thành phố tương lai trải qua đám thây ma tấn công lần đầu tiên. Lần đó đám thây ma tấn công thành mặc dù cấp độ thây ma không cao, nhưng con người không kịp chuẩn bị giết đến mất cảnh giác. Trận chiến đó thành phố tương lai tổn thất nặng nề. Số người sống sót giảm một nửa. Nó vừa lướt qua tôi, chỉ có thể là xác sống cấp 3. Xác sống cấp 3 đã có thể có một số trí tuệ đơn giản,
có thể tìm kiếm sự xâm lược, chiếm lãnh thổ. Đây cũng là một trong những nguyên nhân của đám zombie tấn công thành phố. Hai người cẩn thận nhé, có thể có xác sống cấp 3 ở đây. Vậy thì phải làm sao, anh Đường, hay là chúng ta về đi? Phải. Về đi. Tôi không muốn ở đây nữa. Ở đây rất tối. Sớm biết tôi sẽ không đi chơi với anh rồi. Bỗng nhiên một bóng đen lại hiện lên. Vạn Thiên, cô không sao chứ, khốn kiếp. Sức chiến đấu của zombie cấp 3 thật sự quá mạnh. Mặc dù Vạn Thiên mặc trang phục chiến đấu công nghệ cao, nhưng vẫn bị cháy xước. Anh Đường, anh giết tôi đi. Tôi không muốn trở thành một thây ma. Nghe nói hút độc ra là được rồi. Hãy để tôi hút độc đi. Muốn hút cũng không đến lượt con chó ngu ngốc là mày hút. Tôi còn một chai thuốc giải độc nữa. Cô mau uống đi. Tôi thấy thứ giống như xác sống cấp 3 đó. Nó không nhân cơ hội tấn công tôi. Người đàn ông trước mắt này thật lợi hại. Mình chắc chắn không phải đối thủ của hắn. Nhưng mình muốn người phụ nữ này làm vợ của mình. Lúc này tôi lại nghe được sự ngưỡng mộ của thây ma. Có vẻ như đọc suy nghĩ không chỉ hiệu quả với con người. Nó có tác dụng với tất cả các sinh vật thông minh. Chủ nhân, tôi bảo vệ tiểu thư Vạn Thiên. Có tôi ở đây, anh đừng lo lắng. Anh mau đi, giết con thây ma đó đi. Tao không biết mày có hiểu được ngôn ngữ con người không, nhưng tao biết mày nghĩ gì. Nếu dám làm tổn thương người phụ nữ của tao chỉ có thể đưa mày lên đường. Khoảnh khắc di chuyển, tôi phát động liên tiếp 2 lần. Khoảnh khắc khi di chuyển, không gây thương tích chết người cho nó. Khốn kiếp, tại sao con người trước mắt này lại mạnh mẽ như vậy? Tôi không thể chịu nổi nữa. Người phụ nữ này tôi không cần nữa. Mạng là quan trọng nhất. Có quá muộn để chạy không? Di chuyển ngay bây giờ. Tôi đã hoàn thành phanh thây xác sống cấp 3 trên thế giới. Lúc này một viên đá tinh thể biến dị U Lan xuất hiện từ bên trong thây ma. Đây là tinh thạch đột biến bậc 3 sao? Vạn Thiên, tôi sẽ đưa cô về. Yên tâm, có tôi ở đây, cô sẽ ổn thôi. Không biết là do thuốc giải độc hay là do vết thương quá nặng, đã hôn mê rồi. Tôi đã giết hết thây ma trên đường về. Khi tôi gần đến căn cứ, kiệt sức rồi. Tầm nhìn bắt đầu mờ. Khi tôi thức dậy lần nữa, thấy mình đã trở về biệt thự. Tôi chưa chết, thưa chủ nhân là tôi đã cứu anh. Lần đầu tiên tôi đi cùng anh, suýt nữa thì bị mắc kẹt bên ngoài. Bổn vương bây giờ vẫn còn sợ hãi. Phải thưởng cho tôi 2 chị gái. Không đúng, là 2 cái chân gà lớn. Lúc này một người phụ nữ lạ mặt bước vào. Người phụ nữ trông như 25-26, toàn thân tỏa ra một mùi hương trưởng thành. Đội ngũ của mình hình như không có người phụ nữ như vậy. Ngoại hình và tính khí này đều tương đương nhau về mọi mặt. Nhìn một cái rất khó quên. Đội trưởng, anh tỉnh rồi. Đội trưởng, anh không được động đậy. Nhiều dây chằng cơ trên bị kéo. Phải nằm yên. Cô là ai? Tên tôi là Giang Vi. Tôi là người mới. Trước thời tận thế tôi là bác sĩ, cho nên được đoàn trưởng Giang Nguyệt sắp xếp đến đây rồi. Anh Đường, cuối cùng anh cũng tỉnh rồi. Vạn Thiên, cô đã bình phục chưa? Tôi hôn mê bao lâu rồi? 2 ngày rồi. Vậy tôi còn bao lâu nữa mới hồi phục? Đoàn trưởng bị thương gân động xương 100 ngày. Vết thương của anh nghiêm trọng hơn. Cho dù khả năng phục hồi thể chất của anh rất tốt, ít nhất cũng phải 2 tháng. 2 tháng, tôi không thể đợi được. Nếu nằm trên giường 2 tháng, quân đoàn người đẹp có thể sẽ tan rã. Tôi lập tức từ chiếc nhẫn không gian lấy ra viên tinh thạch đột biến cấp 3. Xem ra chỉ có thể ăn cái này thôi. Tinh thạch biến dị cũng không biết cụ thể là nguyên tắc gì. Ngoài việc có thể nâng cấp cho mọi người, khả năng phục hồi và điều trị cũng rất mạnh. Nghe nói tinh thạch đột biến cấp 7 đã có thể cắt chân tay tái tạo rồi. Ăn đá pha lê biến dị, một dòng nước ấm dâng lên khắp người tôi, đặc biệt là chân tay, rất thoải mái. Tôi đã ra khỏi giường và đi bộ trong 3 phút. Giang Vi từ đầu đến cuối đều là vẻ mặt kinh ngạc. Trước khi cô ta đến với quân đội phụ nữ, cũng không biết hạt tinh thể biến dị có tác dụng này. Chẳng lẽ đến ngày tận thế, ngay cả nghề bác sĩ cũng sẽ thất nghiệp? Tôi đã nghe thấy tiếng lòng của Giang Vi. Ha ha, bác sĩ Giang, hạt tinh thể biến thể có thể chữa lành, nhưng không thể chữa bệnh. Tôi không bị bệnh, là chấn thương, nếu là bệnh khác lớn hơn một chút. Tinh thể đột biến không có cách nào chữa trị. Đội ngũ của chúng tôi chắc chắn sẽ mở rộng. Chúng tôi cần những chuyên gia như bác sĩ Giang. Chào mừng cô tham gia. Bác sĩ Giang, gần đây bổn vương bị đau ngực. Nếu không cô cũng giúp tôi xem đi. Được. Không đau nữa. Đêm hôm sau, trời lại rơi cơn mưa thây ma. Sau lần này, xác sống cấp 2 sẽ trở thành xác sống chính. Quân đội của anh Đường đã tập hợp xong rồi, sẵn sàng chiến đấu. Thứ này dài thế, bản vương không rút ra được, vẫn nên trốn đi thôi. Ở đây quá nguy hiểm. Sau 10 phút, khi đám thây ma đầu tiên rơi xuống đất, trận chiến chính thức bắt đầu.
tôi đã chiến đấu với 2 quân đoàn. Ở một nơi nhỏ bé trong lãnh thổ của chúng ta, đã có hơn 40 con thây ma cấp 2 rơi xuống. Cuối cùng, chúng tôi đã giết tất cả các thây ma. Tôi thở dài một hơi. Tối nay đã có 41 người chết. Giang Nguyệt 41 người không nhiều. Tỷ lệ tử vong 1/10 còn chưa đến. Các cô đã làm rất tốt rồi. Anh Đường, tại sao chúng ta không đợi đến ngày mai? Ban ngày thây ma không phải sẽ yếu hơn nhiều sao? Khi thây ma vừa hạ cánh, sẽ chậm chạp vì không thích nghi trong thời gian ngắn. Và có rất nhiều người ở thành phố tương lai vào ban đêm. Thu hút sự chú ý của Sambi. Chúng ta khi đối mặt với thây ma sẽ ít bị thương đi rất nhiều. Thành phố tương lai lúc này giống như địa ngục trần gian. Vô số con người đến đây để trốn chạy nhưng không có nơi ở tốt, biến thành thây ma trong đêm này. Thậm chí nhiều người sống trong phòng cũng bị tấn công bởi thây ma. Sức mạnh hủy diệt của xác sống cấp 2 vượt quá sức tưởng tượng của bọn họ. Mà lúc này thành chủ tương lai, Trần Cương, dẫn đầu thủ hạ tiến hành phản kích. Chỉ thấy hai tay anh ta phun lửa dữ dội. Xác sống gặp phải thì phải chết, hung dữ như một chiến binh. Hắn không muốn nhìn thấy thành phố tương lai mà hắn đã xây dựng cẩn thận. Cứ như vậy hủy diệt bởi một nhóm thây ma này. Cuộc chiến bảo vệ thành phố tương lai này, nó kéo dài cả đêm. Cũng không biết cụ thể đã chết bao nhiêu đội. Đây có lẽ là điều tồi tệ nhất kể từ một trận chiến khốc liệt. Mọi người mau về nghỉ ngơi đi. Ngày mai lúc 9 giờ sáng sẽ lại một lần nữa rơi cơn mưa hộp Eder. Thời gian nhanh chóng đến ngày hôm sau. Một đợt Eder giáp mới đến như đã hứa. So với hộp Eder giáp của vòng trước, lần này chất lượng sẽ tốt hơn. Giang Nguyệt mang theo một đội, Vạn Thiên mang theo một đôi, Lý Tinh Âm mang theo một đội. Những người còn lại theo tôi. Mọi người nhớ nếu trên đường đi có người cướp hộp Eder giáp, trực tiếp giết không tha. Đặc biệt là hộp Eder giáp mới nhất. Lần này chúng ta nhất định phải thắng. Vậy tôi theo đội của chị Vạn Thiên. Không được. Mày đi theo tôi. Chủ nhân, vậy anh xem tôi chết như thế nào là thích hợp. Đội trưởng, có rất nhiều hộp Eder giáp. Đừng cảm thán nữa. Mau ra tay đi. Chờ mấy trung đoàn khác phản ứng lại. Sẽ không có cơ hội này nữa đâu. Tôi nhanh chóng bắt đầu thu hoạch điên cuồng. Đây đâu phải là tìm hộp Eder giáp. Đây quả thực là đang nhặt. Không có thây ma. Không ai cả. Phụ nữ ngu ngốc, lê mề gì vậy? Nhanh lên. Ôi, thằng nhỏ của tôi vừa khỏi. Lúc này đoàn trưởng của đội độc lang, 7 con sói cũng phản ứng. Sau khi tôi giết độc lang, em trai anh ta, 7 con sói, đã tiếp quản đội độc lang. Vẫn đang ngủ, nhanh lên, dậy cho ông. Bầu trời lại rơi vật tư xuống rồi, nhanh lên. Làm việc vất vả để giết cả đêm, đều làm áo cưới cho người khác rồi. Đoàn trưởng người càng ngày càng nhiều. Không sao, tôi đã thu hoạch gần hết rồi. Gửi lệnh đi, mọi người tập trung về lãnh địa. Khi tôi trở về lãnh thổ, nữ quân đoàn đã trở về hết rồi. Nhưng lúc này còn có một đám người lạ đi xuống. Các cô gái nhỏ nhìn thật mạnh mẽ. Đội trưởng các cô là ai? Nếu không thì đi theo tôi. Ngân hầu đại nhân là tôi nhất định sẽ không ngược đãi các cô. Ha ha ha. Anh chính là đội trưởng của những cô gái xinh đẹp này. Tôi im lặng, lặng lẽ nhìn hắn. Bởi vì trong mắt tôi, hắn đã chết rồi. Hỏi anh đấy, chỉ cần cái kiểu ngu ngốc như anh thôi. Có thể ăn tiêu được à? Tôi có nhiều anh em, nếu không giúp anh chia sẻ nhé. Nói xong những người phía sau hắn đều cười rộ lên. Nhiều người còn huýt sáo bên này. Tôi đã biết người này là ai rồi. Trước đây đã từng nghe người ta nói rồi. Trung đoàn độc lang có một thủ lĩnh biến thái, biệt danh Ngân Hầu. Thân hình gầy gò, má khỉ miệng nhọn, nhưng sức mạnh rất mạnh. Thành phố tương lai của kiếp trước đầy những ác danh của hắn. Nhưng người này của thật có chút sức mạnh. Vô số người ở thành tương lai muốn giết hắn. Và anh ta vẫn còn sống. Xem bổn vương cắn chết con khỉ bạc này. Ôi chao, em trai của bổn vương. Đây không phải là con chó đất của độc lang sao? Khi tao bắt được mày, tao sẽ phải lột da mày. Người đàn ông hôi hám, dám nói thô lỗ. Xem tôi dạy anh như thế nào. Ẩn thân thuật. Cô gái này dám chơi bẩn với tôi. Cho tao bắt được mày, chắc chắn sẽ cho mày nếm thử kỹ thuật mới phát triển của tao. Con khỉ này của nhiên có chút thủ đoạn. Thế mà có thể cảm thấy Vạn Thiên vô hình. Dừng lại hệt cho tôi. Ngay khi chiến tranh sắp xảy ra, một giọng nói bỗng nhiên phát ra từ xa. Thế mà là 7 con sói. Khi tôi giết độc lang, hắn cũng ở hiện trường, cho nên hắn biết thực lực của tôi. Có lẽ anh ta muốn làm dịu mọi chuyện. Nhưng lúc này tôi lại không nghĩ như vậy. Sau này, hôm nay trước mặt tôi dám làm như vậy. Đá con chó của tôi, treo trong người phụ nữ của tôi, cứ thả anh ta đi. Chẳng phải tôi sẽ trở thành trò cười sao? Cho nên hôm nay mạng sống của hắn phải ở lại đây. Chúa Giêsu cũng không thể giữ mạng của anh ta. Đào pháp nhanh quá. Ngươi là ai? Không tệ. Ngân Hầu còn mặc trang phục chiến đấu công nghệ cao, chuyển động tức thời. Những người khác thấy Ngân Hầu bị giết, nhưng không ai dám tiến về phía trước, chạy trốn sang cả hai bên. Tôi luôn nhìn 7 con sói. Trên người hắn đã toát ra mồ hôi lạnh. Chuyển động tức thời quỷ dị của anh ta
Làm thế nào đến được đây? Nếu làm anh ta khó chịu, có lẽ ngay cả tôi cũng sẽ chết. Tôi đã nhìn thấu tiếng nói của 7 con sói. Ngay khi tôi sắp đến gần anh ta, hắn đã lùi lại. Rõ ràng là anh ta sợ rồi. 7 con sói, anh còn không mau mang người của anh ra khỏi lãnh thổ của tôi. Anh còn muốn tôi giữ anh ăn chưa sao? Anh hãy nhớ nếu sau này xông vào lãnh thổ của tôi nhất định sẽ làm anh hối hận vì đã đến thế giới này. Chết tiệt, bỏ đi như vậy cũng quá mất mặt rồi. Hắn cũng không cho tôi một bậc thang. Các anh em, hôm nay chúng tôi tìm Hồ Bế Đơ Giáp là chính, cho nên không đến khai chiến, sau này còn có cơ hội. Mọi người nghe lệnh của tôi, đi tìm Hồ Bế Đơ Giáp đi. Sau khi về đến nhà, hai chị em sinh đôi đã đi lên. Vạn Thiên, đổ cho tôi nước tắm. Đại Hoàng, đội trưởng còn chưa dậy sao? Chưa đâu. Tối qua nghe chị Vạn Thiên nói để chủ nhân giao bài tập về nhà. Họ đuổi tôi ra ngoài. Bài tập gì? Tôi không lên tiếng, nhìn còn không được sao? Ồ, ha ha. Này, đừng đi. Thế giới loài người thật không hiểu nổi. Giang Nguyệt, hôm nay cô tiếp tục tuyển người. Mục tiêu của chúng ta là 1000 người. Giao những người bị thương của căn cứ cho cô. Những người còn lại sẽ theo tôi ra khỏi thành phố hôm nay. Ngay sau đó, sẽ có một trận động đất kinh hoàng trên thế giới. Đến lúc đó tất cả nhà cửa sẽ sụp đổ. Chúng ta phải nhân lúc trước khi trận động đất đến, tìm chỗ ở mới. Anh Đường, làm sao anh biết sẽ sớm có động đất? Có một số việc tạm thời tôi không tiện nói. Tôi sẽ nói với cô khi có thời gian thích hợp. Những gì cô phải làm bây giờ đó là, ngay sau khi thầy ma bùng chẳng bao lâu nữa sẽ có một trận động đất lớn trên thế giới. Tôi phải nhân lúc trước đó tìm nơi trú ẩn mới cho phụ nữ của mình. Ngoài lãnh địa đến ngoài thành còn có một khoảng cách. Con đường này đầy xác chết. Các chị em cũng đã dọn sạch sẽ rồi. Không cần đợi tôi nói, họ sẽ dẫn đầu. Thật sự làm tôi bớt lo lắng rất nhiều. Cho người xem cầu đại gia giỏi thế nào. Cắt. Con chó ngốc này thật không khiến người ta bớt lo lắng. Chủ nhân, sao lại giúp tôi? Anh lo nhiều chuyện quá. Tôi tự làm được mà. Vậy sao? Vậy lần sau tôi không quan tâm nữa. Bổn vương rút lại lời vừa rồi. Chúng ta tiếp tục đi. Để ra khỏi thành phố, phải đi qua một cây cầu phía trước. Nhưng bây giờ trên đó dày đặc đầy thây ma. Có quá nhiều xác chết trên cầu. Chúng ta phải làm gì đây? Không gian nhỏ trên cầu, rất khó để phát huy. Không cẩn thận rất có thể sẽ rơi xuống. Tôi đã suy nghĩ một lúc. Lấy mấy chai rượu ra khỏi nhẫn không gian. Thật đáng tiếc, nếu có xăng thì càng hoàn hảo hơn. Nhưng rượu cũng được. Sau đó tôi lấy ra một cái bồn tắm công nghệ cao. Sau đó đổ tinh chất rượu vào bồn tắm. Anh Đường, tại sao anh phải mang theo bồn tắm khi ra ngoài? Cô đừng quan tâm chuyện này. Chị Vạn Thiên, tôi biết điều này. Chủ nhân hẳn là muốn có thể huấn luyện các cô dưới nước bất cứ lúc nào. Chủ nhân, tôi nói đúng không? Mày nói nhiều thế. Anh Đường, anh định dùng lửa tấn công sao? Đúng vậy, nguy cơ chúng ta giết hơi lớn. Tốt hơn là dùng lửa tấn công, nhưng mà rượu này cũng không đổ hết lên đầu chúng được. Yên tâm, tôi có thể đổ hết lên đầu chúng. Kế hoạch của tôi là dùng rượu làm chất dẫn, đổ đầy rượu lên cầu. Sau đó lại ném hết rượu chưa mở sang đó, đốt nó. Bằng cách này, ngọn lửa sẽ ngày càng lớn hơn, đội quân thây ma sẽ khó thoát. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, tôi nhấc bồn tắm lên và sẵn sàng hành động. Trên cầu có 3 cây cột. Mặc dù không thô lắm, nhưng tôi vẫn có thể đứng trên đó, mở dị năng. Di chuyển tức thời. Tôi đã đến được cây cột đầu tiên. Đổ 1/3 lượng cồn xuống. Sau đó lại ném xuống, ném hàng chục chai rượu chưa được tháo dỡ. Tiếp theo là cột thứ 2 và cột thứ 3. Tôi làm như vậy, đổ hết rượu xuống. Mọi thứ đã sẵn sàng, tôi bật lửa chống gió, rồi ném xuống. Toàn bộ cây cầu lập tức bốc cháy. Bởi vì tôi đã sử dụng hết 3 lần di chuyển tức thời rồi, bây giờ chỉ có thể đứng trên cây cột lặng lẽ quan sát. Chủ nhân, mau xuống đây, anh sắp biến thành cá quay rồi. Anh Đường hết số lần có thể dùng dị năng rồi, bây giờ cũng chỉ có thể chờ ở trên đó thôi. Vậy thì tốt rồi. Xác chết trên cầu đã thành một nồi cháo. Mặc dù chúng không cảm thấy đau, nhưng khi đối mặt với ngọn lửa, bản năng có thể sợ hãi. Với chỉ số thông minh của chúng, không biết cách đối phó với đám cháy, chỉ có thể bị nướng khi va chạm với nhau. Ngọn lửa cháy cả tiếng đồng hồ. Sau khi lửa tắt, quân đội bắt đầu vượt cầu. Hôm nay cứ như vậy, cây cầu này sắp xếp chứa đầy rượu, lần sau ra ngoài tiếp tục đốt. Anh Đường, phương pháp này chúng ta không thể dùng thường xuyên. Nếu không cây cầu có thể bị thiêu rụi. Tôi cũng nhận ra điều đó. Mặc dù cây cầu rất vững chắc, nhưng cũng không chịu được mấy lần hỏa thiêu. Xác sống sẽ còn mấy ngày nữa. Mỗi ngày đốt một lần chắc chắn là không được rồi. Cho nên chúng tôi chỉ có thể đốt một lần cách vài ngày. Xuống cầu, 4 phía đều là thây ma.
Chúng tôi phải dọn sạch một khoảng trống trước, xây dựng khu vực an toàn, nếu không sớm muộn gì cũng sẽ bị đâm thủng. Lý Tinh Âm mở ra dị năng của mình, lên trước. Sau khi quyền năng của cô ấy mở ra, ngay cả zombie cấp 3 cũng không thể phá vỡ phòng ngự của cô ấy. Dựa vào siêu phòng thủ của Lý Tinh Âm, chúng tôi chỉ cần 10 phút đã giết được một mảnh đất trống. Mọi người nghe lệnh của tôi, thiết lập các vị trí phòng thủ. Chỉ thấy các chị em từ không gian nhẫn lấy ra mấy chục cọc nhọn, nhanh chóng định vị trên mặt đất để tạo thành nơi phòng ngự. Cọc gỗ không thể hoàn toàn cách ly cuộc tấn công của thây ma, nhưng nó có thể giảm bớt áp lực cho chúng tôi. 6 giờ chiều, chúng tôi trở về lãnh thổ. Giang Nguyệt đã sớm ở trong biệt thự chờ chúng tôi. Anh Đường, hôm nay chúng ta có hơn 200 người. Tất cả đều là một số người đột biến trở lên. Người đẹp từ 18 đến 25 tuổi. Ở thành phố kế bên có một trường đại học nữ. Họ đều đến từ đó. Trước đây có hơn 3.000 sinh viên ở đó. Bây giờ chỉ còn lại hơn 200 người. Chúng tôi đều nương tựa vào anh Đường. Nếu không bây giờ đã có thể sớm trở thành. Tối 7 giờ, tôi vào phòng một mình. Qua trận chiến hôm nay, cuối cùng tôi đã thu thập được 1.000 viên đá tinh thể biến dị bậc 2. Tôi hít một hơi thật sâu, bắt đầu nuốt viên pha lê đột biến. Khi viên thứ 1.000 được nuốt xuống, tôi không thể không hét lên, bởi vì nó quá đau đớn. Tôi cảm thấy như thể xiềng xích của thân thể đã được mở ra, toàn thân tràn đầy sức mạnh. Đầu óc cũng rất rõ ràng, cơn đau đang dần biến mất. Ngay lúc này, trong đầu tôi bỗng nhiên hiện ra một câu nói. Dị năng nâng cấp thành công, chuyển động tức thời mạnh mẽ hơn. Coi mình là trung tâm, trong vòng bán kính 100 m sẽ đến ngay lập tức. Bỏ qua mọi trở ngại. Có thể mang theo một người, mỗi ngày có thể sử dụng 3 lần. Ôi má ơi, có thể mang theo một người. Cái gì thế này? Bỏ qua chướng ngại vật, có nghĩa là tôi có thể trực tiếp từ bên ngoài phòng vào trong, giống như là nhìn trộm. Không, đó là kỹ năng tốt nhất để vào nhà cứu người. Đúng theo ý tôi, cuối cùng tôi đã trở thành một người đột biến cấp 4. Thêm vào đó nâng cấp dị năng. Bây giờ tôi không sợ ai ở thành phố tương lai. Ngay cả mấy thế lực khác cũng có dị biến dị cấp 4. Nó sẽ không gây ra bất kỳ mối đe dọa nào cho tôi. Ngày hôm sau thây ma đến như đã hẹn. Tôi biết lần này sẽ lại là một cuộc tấn công tàn khốc của thây ma. Thành chủ, chúng ta sắp không chịu nổi nữa rồi. Đội quân thây ma đã đánh tan phòng tuyến của chúng ta, đang di chuyển về hướng thành phố tương lai. Mẹ kiếp, chúng ta về phòng thủ. Anh Đường, không tốt rồi, đội quân thây ma đã tấn công thành phố tương lai. Chúng ta sẽ giúp họ chứ? Không cần, những gì chúng ta làm bây giờ là đứng yên. Đây là thời gian này. Nhóm thu được tất cả đá tinh thể đột biến. Tất cả mọi người nâng cấp lên trạng thái sẵn sàng chiến đấu cấp 1 trước. May mắn là sức mạnh của Vạn Thiên và Giang Nguyệt đã được nâng cấp. Vạn Thiên nâng cấp kỹ năng thành ma linh, nhập trạng thái bí mật sau khi sử dụng, tốc độ tăng 3 lần. Sau khi công kích, có thể tái sử dụng trong vòng 5 phút. Không có gì khác thay đổi, chỉ là thêm một cái tái sử dụng thôi, nhưng đã có thể giết người lặng lẽ rồi. Không hổ thẹn là sát thủ chi vương đời trước. Giang Nguyệt bỏ qua bất kỳ phòng thủ nào trong 10 phút và tăng gấp đôi tốc độ tăng gấp đôi so với trước đó. Vạn Thiên, hãy cho mọi người biết tình hình hiện tại. Đây là tình hình phân phối lực lượng ở thành phố tương lai hiện nay. Trần Cương canh gác phía nam, 7 con sói đang canh gác phía đông, Huyết Y canh gác phía tây, và lãnh thổ của chúng ta nằm ở cực bắc. Lối vào duy nhất ở cực bắc chính là cây cầu lần trước đốt xác chết, đã bị tôi nổ tung rồi. Vì vậy, đội quân thây ma đã không thể tấn công chúng ta từ phía bắc. Chúng ta ở đây sẽ là tuyến phòng thủ cuối cùng của thành phố tương lai. 3 ngày trôi qua nhanh chóng. Điệp viên tôi gửi về báo cáo, đội trưởng, phía nam thành tương lai toàn là đám thây ma, không thể đếm được bao nhiêu, không thấy một người sống. Đội trưởng, phía tây cũng vậy. Đội trưởng, đợt tấn công đầu tiên, thả vật tư thứ hai, làm cho thây ma tổn thất nặng nề, nhưng số lượng xác sống quá nhiều. 7 con sói ở phía đông sẽ sớm bị thây ma đánh bại. Làm sao có thể, trung đoàn của họ có gần 100 vạn người. Thực ra tôi đã dự đoán điều này từ lâu rồi. Gã 7 con sói kia chỉ cần là một con người, hắn liền đến trung đoàn chiêu mộ. Những người trong đội của anh ta là một đám đông, không thể chịu được thử thách của chiến tranh. 7 con sói lúc này đang rút lui dưới sự che chở của cấp dưới. Sếp, chúng ta đi đâu? Xác sống này cũng quá nhiều rồi. Đi về phía bắc thành phố, tìm đoàn trưởng Đường. Hiện tại chỉ có hắn mới có năng lực này cứu chúng ta. Đội trưởng Đường, cứu tôi. Đây không phải là anh em 7 con sói sao? Giờ này anh không ngủ ở nhà, đến chỗ tôi làm gì? Anh Đường, đừng trêu chọc tôi nữa. Xác sống đánh đến cửa nhà rồi. Họ thật sự quá mạnh. Chúng tôi hoàn toàn không phải đối thủ. Đây không phải là đặc biệt đến chỗ anh để trú ẩn sao? Tôi cũng mang đến cho anh 1.000 người anh em. Tất cả đều là những người ưu tú trong trung đoàn của chúng tôi. Cần tôi giúp cũng được, nhưng không có bữa trưa miễn phí. Tôi có thể cho các anh vào đây, nhưng mỗi người cần cho tôi một viên tinh thể đột biến cấp 3. Anh Đường, tôi có 1.000 người. Tôi muốn có 1.000 viên đá biến dị bậc 3. Tôi đã là người biến dị cấp 5 từ lâu rồi. Tôi chỉ có thể lấy ra tối đa 100 viên. Anh lấy đỡ nhé.
Trên thực tế, 100 viên pha lê biến dị cấp 3 đã không lý do tôi mở miệng. Chỉ để vắt khô viên đá đột biến của hắn. Nếu để bày con sói nâng cấp trước, vậy thì chắc chắn anh ta sẽ tìm tôi để trả thù. Ha ha. 100 viên thì 100 viên đi, tôi sẽ cho anh mặt mũi. Anh Đường, có một người tên là Quách Vũ đang tìm anh. Nghe thấy cái tên Quách Vũ, tôi rất mừng. Không ngờ tôi lại có một điệp viên bí mật ở thành phố tương lai. Vẫn còn sống.